Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Chuyện Đời. Mình là Mina, tiếp tục đồng hành cùng mọi người trong những câu chuyện, những chia sẻ mình nghĩ là thực sự hữu ích cho những cặp đôi, cho cuộc sống của chúng ta ý nghĩa hơn và hạnh phúc hơn. Các bạn thân mến, thật ra thì chẳng có công thức cụ thể nào cho một cặp đôi yêu nhau giữ gìn tình yêu đó một cách vĩnh cửu cả. Tình yêu thì nó cũng giống như một cái cuộc hành trình vậy. Ai bỏ cuộc sớm, ai không thấy hợp nữa thì rời bỏ, chứ cũng không ai bắt được ai cả. Nếu bạn thực sự mệt trong chuyến đi đó thì có thể nghỉ ngơi. Bạn có thực sự quá mệt thì bạn có thể dừng lại. Nhưng nếu hiểu nhau, chắc là các cặp đôi sẽ nâng nhau lên, sẽ hiểu và chia sẻ nhiều hơn, sẽ đồng hành cùng nhau, đi đến hết cuộc đời. Khi yêu thì đàn ông và phụ nữ cũng có những cái đặc điểm khác biệt mà mình nghĩ rằng chúng ta nên biết. Nói như thế nào nhỉ? Có phải là khi yêu thì con gái yêu nhiều hơn con trai không? Có phải là khi yêu thì đàn ông thường vô tâm hơn không? Chúng ta hãy bàn luận vấn đề này vào hôm nay nhé. Và nếu như các bạn thấy yêu thích kênh Chuyện Đời thì các bạn có thể đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo nhé, để có thể nhận được video mới nhất nha. Cái sự khác biệt thứ nhất giữa đàn ông và phụ nữ khi yêu đó là tốc độ yêu. Có chị em nào mê phim Hàn Quốc, mê phim ngôn tình không ạ? Trên phim thì chúng ta thường thấy là con gái thường rung rinh trước, họ xao xuyến rất nhiều trước một chàng trai mà họ thích. Nhưng nhiều nghiên cứu lại chỉ ra là nam giới rất dễ rơi vào lứa tình hơn là phụ nữ. Họ cũng thể hiện tình cảm của họ nhanh hơn phụ nữ. Lý do là vì con gái thường có khuynh hướng phòng thủ nhiều hơn. Họ sợ bị lừa nên phải đề phòng. Và các nàng thì cũng sợ bị mất giá này, sợ bị coi là dại trai này, sợ bị con trai nó coi thường ấy, nên kiêu kiêu một tí, kiểu vậy. Cho nên là đàn ông một khi đã yêu thì họ bất chấp và sẵn sàng tỏ tình với cô ấy, còn phụ nữ thì lại khác. Bạn sẽ thấy rằng khi một người con trai yêu một người con gái, họ sẽ tìm mọi cách để có thể có được sự đồng ý của cô ấy. Còn người con gái đôi khi phải cần rất nhiều thời gian để cân nhắc việc người đó có phù hợp với mình hay không. Vậy thì chàng trai thấy cô gái lưỡng lự hay là cần thời gian thì cũng đừng nản nhé, bởi vì đó là sự khác biệt đấy. Họ cần thời gian để bạn chứng minh tình yêu của mình cơ mà. Nếu như mà không chân thành thì cũng không có được sự chân tình của cô ấy đâu. Và điều thứ hai đó là đàn ông thường nói lời yêu trước và họ thường mở lời cầu hôn. Chúng ta có thể thấy được rằng khi con trai mà rơi vào lưới tình rồi ấy, thì họ sẽ ngỏ lời yêu với cô ấy. Ngoài những cái anh chàng mà nhát ra ấy, thì đa số đàn ông sẽ nói ra cái lời yêu của mình trước. Và họ sẽ nói là anh thích em, anh yêu em từ cái nhìn đầu tiên. Và khi quyết định kết hôn rồi thì họ cũng là người cầu hôn trước. Đàn ông thì rất muốn đánh nhanh thắng nhanh, còn phụ nữ thì lại cân nhắc và thận trọng hơn trong mọi chuyện, nhất là chuyện yêu đương. Và thường thì con gái yêu bằng tai mà, nên họ cũng thích nghe những cái lời yêu ngọt ngào. Nắm bắt được cái điều này ấy, thì con trai thường chinh phục người phụ nữ của mình bằng những lời nói có cánh. Tuy nhiên bạn phải thực sự có sự chân thành ở trong đó. Còn nếu như mà bạn có những cái lời hoa mỹ, nhưng nếu không chân thành mà bạn lừa cô ấy thì cô ấy trước sau gì cũng sẽ phát hiện ra thôi. Và điều thứ ba đó là nam giới ít nói lời yêu hơn sau khi chính thức yêu nhau. Thật là kỳ lạ là khi đàn ông đã chinh phục được cô gái đó rồi á, thì họ là rất kiệm lời nói những cái lời yêu thương. Họ cho rằng cô ấy là của mình rồi thì không cần phải bày tỏ quá nhiều nữa. Ngược lại, con gái khi mà nhận lời yêu một chàng trai, họ vẫn muốn anh ấy lãng mạn với mình. Họ vẫn muốn rằng anh ấy vẫn có những cái lời ngọt ngào dành cho mình. Và kể cả sau khi kết hôn cũng vậy. Bạn biết không, con gái rất thích câu là anh yêu em. Tuy nhiên thì đàn ông đôi khi lại không đòi hỏi cô gái của mình phải đáp lại là em yêu anh. Khi đã yêu nhau rồi, cả hai không bày tỏ tình cảm của mình hàng ngày thì rất dễ dẫn đến tình cảm nhạt dần. Cho nên là thi thoảng bạn trai nên bày tỏ tình yêu của mình bằng lời nói nhé. Mèo nhỏ cho cánh đàn ông đó là dù bạn đã cưa cầm được cô ấy rồi, đã lấy được cô ấy làm vợ rồi, thì cũng không nên bỏ bê những cái lời nói dịu dàng. Phụ nữ thì cực kỳ mềm lòng trước những lời nói ngọt ngào của đàn ông. Bạn không cần phải nói những cái lời hoa mỹ đâu. Bạn có thể dành cho cô ấy lời khen chăm con khéo này, nấu ăn ngon này, rồi là hôm nay em mặc chiếc váy này rất là đẹp, rất là xinh, rất hợp với dáng em. Cô ấy có nụ cười đẹp thì bạn cũng nên khen cô ấy một chút. Hay là cô ấy là một người khéo léo, hiểu chuyện,
đối nội đối ngoại rất là tốt thì bạn cũng nên ca tụng và ghi nhận cô ấy. Đó là cái điểm mà phụ nữ cực kỳ thích, nhưng mà rất ít đàn ông có thể làm được điều này. Và cái sự khác nhau thứ tư giữa nam và nữ khi yêu đó là sự khác nhau về cảm xúc. Khi mà còn trên ghế nhà trường á, thì các bạn nam và nữ thì có thể thích nhau và cảm xúc của họ chỉ là tình yêu học trò đi qua một cách chóng vánh. Sau này đi làm rồi, trưởng thành hơn một chút rồi thì là con trai có thể là dễ yêu hơn và có thể có tình cảm với nhiều người hơn. Anh ấy thì có thể say nắng một vài cô gái mà chẳng có hình mẫu nào cả. Nhưng phụ nữ thì lại rất hay có cảm xúc với một chàng trai có hình mẫu sẵn. Họ đưa ra cái hình mẫu lý tưởng về người yêu, về người chồng của mình và dễ yêu với người có tiêu chuẩn mà mình đã đặt ra. Ví dụ cô ấy đặt ra tiêu chuẩn là anh ấy phải là người vui tính giống như là bố của mình này, yêu mình giống như là bố yêu mẹ này, rồi là anh ấy phải là người có ý chí, hay anh ấy là người phải có học vấn. Vì thế các bạn sẽ thấy rằng con gái sẽ không dễ yêu và không dễ đổ đâu ạ. Và điều thú vị thứ 5 đó là đàn ông thường dễ gặp tình yêu sét đánh hơn. Sự khác biệt to lớn giữa nam và nữ khi yêu đó là đàn ông dễ gặp tình yêu sét đánh hơn là phụ nữ. Đi ngang qua một cô gái có đôi mắt hút hồn, một nụ cười duyên dáng thì họ cũng có thể ngẩn ngơ cả ngày được nha. Và theo nghiên cứu thì nam giới có thể có trải nghiệm tình yêu sét đánh và tình yêu đơn phương nhiều hơn là phụ nữ. Trong khi đó thì nữ giới cần nhiều thời gian hơn để xem xét nhiều yếu tố khác nhau, ví dụ như là học vấn, ngoại hình, việc làm, tính cách. Cho nên là tình yêu chóng vánh đối với phụ nữ là rất ít. Và sau đây là sự khác biệt giữa nam và nữ khi yêu, chắc chắn là nhiều bạn nam sẽ đồng ý này. Sự khác biệt thứ 6 đó là đàn ông cần không gian riêng tư ngay cả khi yêu và khi cưới. Trong tình yêu ấy, phụ nữ thường có suy nghĩ rằng đã yêu nhau thì nên ở với nhau cả ngày, đi đâu làm gì cũng phải có nhau. Họ cảm thấy là an toàn và cảm thấy không bị bỏ rơi khi ở bên người mình yêu, người chồng của mình. Có nhiều người thì cứ vắng người yêu một chút là gọi điện, nhắn tin, anh đang làm gì đấy, anh ăn chưa, anh có nhớ em không. Nhưng đối với đàn ông thì lại khác nha. Khi mà đang yêu thì họ cũng cần người yêu mình thả lỏng một chút, không nhất thiết là lúc nào cũng kè kè bên nhau. Họ muốn có thời gian để thỏa mãn những cái đam mê của bản thân như là chơi bóng, chơi đàn. Hoặc họ cũng thích là đôi khi người yêu nên thả lỏng cho họ một chút để đi giao du với bạn bè. Sau khi cưới rồi thì các bà vợ hãy thả cho anh ấy tự do một chút thôi. Đừng hỏi đi đâu, làm gì cả ngày, vì anh ta sẽ thấy rất là chán và sẽ có ý nghĩ là mất tự do, mất đi sự riêng tư của mình. Bởi vì hôn nhân thì cũng không có nghĩa là xiềng xích nhau cả ngày. Tuy nhiên, nếu như mà đàn ông đã có ý nghĩ là mình có thời gian riêng tư thì chị em chúng mình cũng có quyền nghĩ như vậy thôi. Hãy dành thời gian để làm đẹp này, gặp gỡ bạn bè này, làm điều mình thích đi. Thi thoảng thì bạn có thể giao con cho chồng để đi cà phê. Chắc các anh cũng không phản đối điều này đúng không? Và nếu như các anh nghĩ rằng có thể đi nhậu thâu đêm suốt sáng mà không cần nghĩ gì thì phụ nữ cũng có thể ngủ lại nhà bạn chứ. Điều cốt yếu ở đây không phải là tự do mà là tự do trong khuôn khổ, có không gian riêng nhưng mà đừng vô tâm ạ. Bởi vì rất nhiều người đàn ông nghĩ rằng mình cần không gian riêng tư, cần tự do thì muốn làm gì cũng được và không tôn trọng vợ, không nói với cô ấy một tiếng để cô ấy chờ cơm, để cô ấy ở nhà một mình hàng đêm và để cô ấy phải tự chăm con, phải tự vật lộn với cái cuộc sống. Nhưng mà anh không hề biết. Các bạn thấy không, khi yêu thì đàn ông và phụ nữ có những cái khác biệt thực sự to lớn. Nếu hiểu được những cái điều này rồi ấy, thì bạn sẽ hiểu và thông cảm với đối phương hơn. Và chắc chắn là tình yêu của cả hai sẽ bớt đi những cái vã, bớt đi những hiểu lầm. Nếu bạn biết có sự khác biệt nào nữa thì bạn có thể chia sẻ ở phần bình luận nhé. Còn bây giờ thì Mina xin dừng video tại đây. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.